Đề nghị chấm dứt hát karaoke bằng loa kéo. Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng hát karaoke di động không còn là loại hình giải trí đơn thuần mà đang trở thành vấn nạn và ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của người dân. Sáng ngày 9 tháng 7, thì tại kỳ họp Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 20, khóa 9, bà Tô Thị Bích Châu, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tại Thành phố Hồ Chí Minh đã đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố đưa nội dung cam kết không hát karaoke bằng loa kéo, gây ồn ào vào hương ước và quy ước của khu phố, ấp và nhắc nhở người dân tự giác thực hiện. Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố cho rằng thời gian qua, cơ quan chức năng còn thiếu kiên quyết trong xử lý trường hợp hát karaoke với tiếng ồn quá lớn. Nhiều hộ dân liên tục bị tra tấn vì tiếng loa kéo gây bất hòa, thậm chí là đã có án mạng xảy ra. Hát karaoke di động không còn là loại hình giải trí đơn thuần mà đã và đang trở thành vấn nạn, gây bức xúc và ảnh hưởng trực tiếp tới đời sống của người dân, bà Tô Thị Bích Châu nhấn mạnh. Ngoài ra thì bà Châu cho biết việc tiếp nhận thông báo kết quả giải quyết các đơn thư khiếu nại tố cáo mà người dân gửi đến chính quyền địa phương còn quá chậm và quá thời gian quy định. Tồn tại trên dẫn đến việc người dân liên tục khiếu nại tố cáo và tạo áp lực với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tại Thành phố Hồ Chí Minh và gây bức xúc cho người dân. Ô nhiễm tiếng ồn từ karaoke loa kéo và vấn nạn liên quan đã trở thành nỗi bức xúc của người dân Thành phố Hồ Chí Minh rất nhiều năm nay. Gần đây ngày 14 tháng 4 thì vụ án mạng xảy ra trên địa bàn huyện Bình Chánh khi Nguyễn Thanh Khoa 30 tuổi quê ở Bến Tre ngồi nhậu và hát karaoke bằng loa kéo tại nhà trọ của người quen. Và nghe thấy tiếng ồn ào thì ông NVB 50 tuổi ở nhà trọ kế bên qua nhắc nhở thì hai bên xảy ra xô xát. Và trong lúc ẩu đả thì Khoa đã dùng dao đâm bụng ông B nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong. Công an huyện Bình Chánh sau đó đã tạm giữ Khoa để điều tra về hành vi giết người. Cũng vào tháng 6 năm 2019, cũng tại huyện Bình Chánh thì anh Dương Thành Rớt 28 tuổi ngồi nhậu chung với nhóm bạn tại bãi đất trống. Và trong lúc nhậu thì Rớt thuê loa kẹo kéo đến hát ở bãi karaoke hát cho vui với nhóm bạn. Thì thời điểm này anh Trần Thanh Tiến 40 tuổi ngụ ở tỉnh Cà Mau cũng đồng thời mở loa hát karaoke cách đó 20 mét. Do anh Tiến mở loa karaoke với âm lượng lớn hơn loa kẹo kéo của nhóm Rớt nên hai bên đã xảy ra mâu thuẫn và án mạng đã xảy ra ngay sau đó. Cơ sở nào để cấm hát karaoke bằng loa kẹo kéo? Nghị định 167/2013 NDCP quy định hát karaoke làm ồn ào tại khu dân cư, nơi công cộng trong khoảng thời gian từ 22 giờ đến 6 giờ sáng hôm sau sẽ bị cảnh cáo hoặc là phạt tiền. Tại kỳ họp Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 20 vào khóa 9 sáng ngày 9 tháng 7, thì bà Tô Thị Bích Châu, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tại Thành phố Hồ Chí Minh đã đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố đưa nội dung cam kết không hát karaoke bằng loa kéo gây ồn ào và hương ước, quy ước của khu phố và ấp, nhắc nhở người dân tự giác thực hiện. Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố cho rằng thời gian qua, cơ quan chức năng còn thiếu kiên quyết trong việc xử lý trường hợp hát karaoke với tiếng ồn quá lớn. Rất nhiều hộ dân liên tục bị tra tấn bởi tiếng loa kẹo kéo, gây bất hòa, thậm chí là ẩu đả và xảy ra án mạng. Và trao đổi với phóng viên thì luật sư Trần Minh Hồng, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng đề xuất này thì có căn cứ vào quy định xử phạt hành chính về việc hát karaoke làm ồn khu dân cư đã được quy định tại Nghị định 167/2013 NDCP. Và theo điểm A khoản 1 điều 6 nghị định này, nếu hát karaoke làm ồn ào, huyên náo tại khu dân cư, nơi công cộng trong khoảng thời gian từ 22 giờ hôm trước đến 6 giờ sáng ngày hôm sau sẽ bị phạt cảnh cáo hoặc là phạt tiền từ 100.000 đến 300.000 đồng đối với cá nhân vi phạm. Còn nếu tổ chức vi phạm thì sẽ bị phạt cảnh cáo hoặc phạt tiền từ 200.000 đồng đến 600.000 đồng. Và trong trường hợp hát karaoke ngoài khoảng thời gian nêu trên nhưng gây tiếng ồn vượt quy chuẩn kỹ thuật về tiếng ồn từ 2 decibel trở lên theo khoản 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, điều 17 Nghị định số 155/2016 NDCP. Cụ thể, nếu hát karaoke gây tiếng ồn từ 2 decibel A đến dưới 10 decibel A sẽ bị phạt tiền từ 1 đến 20 triệu đồng đối với cá nhân vi phạm, phạt tiền từ 2 đến 40 triệu đồng đối với tổ chức vi phạm. Và tiếng ồn từ 10 decibel A đến dưới 30 decibel A sẽ bị phạt tiền từ 20 đến 100 triệu đồng đối với cá nhân vi phạm. Và nếu tổ chức vi phạm sẽ bị phạt từ 40 đến 200 triệu đồng.
Và đồng thời nếu vi phạm trong trường hợp này sẽ bị đình chỉ hoạt động gây ô nhiễm tiếng ồn của cơ sở đến 6 tháng. Tiếng ồn từ 30 dB trở lên thì bị phạt tiền từ 100 đến 160 triệu đồng đối với cá nhân vi phạm, và phạt tiền từ 200 đến 320 triệu đồng đối với tổ chức vi phạm. Đồng thời đình chỉ hoạt động của cơ sở vi phạm quy định này từ 6 đến 12 tháng. Về đề xuất của Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh thì luật sư Hùng cho rằng điều này là hợp lý vì giúp đảm bảo môi trường âm thanh trong lành như đã quy định trong luật môi trường. Và thời gian qua thì văn hóa sử dụng âm thanh karaoke ở Việt Nam còn rất hạn chế, và bất kỳ ai thì cũng có thể hát và hát ở mọi nơi, và cũng đã có rất nhiều vụ án mạng do chính hát karaoke. Và dưới góc nhìn cá nhân thì ông Hùng cho rằng đề xuất cấm là rất khả thi. Còn theo luật sư Nguyễn Văn Quynh, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết, quy định ngăn chặn việc hát karaoke gây ồn ào trong khu dân cư, nơi công cộng đã có từ rất lâu, nhưng cơ quan có thẩm quyền thì chưa quyết liệt để triển khai. Và để xử lý vấn nạn này thì chuyên gia pháp lý cho rằng cần phải nâng cao ý thức giáo dục cho người dân. Trước hết thì các cấp chính quyền địa phương cần phải tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật đến mọi công dân trong từng khu dân cư, tổ dân phố vì sự bình yên chung của mọi người. Và bên cạnh đó thì các cơ quan có thẩm quyền như là Sở Văn hóa Thông tin, Công an, chính quyền địa phương căn cứ chức năng nhiệm vụ thẩm quyền của mình cần đẩy mạnh hoạt động thanh tra, giám sát xử lý vi phạm đối với các cá nhân tổ chức như là nhà hàng, quán karaoke, những người mua bán sử dụng loa gây tiếng ồn nếu vi phạm. Và về chế tài xử phạt vi phạm hành chính thì luật sư Quynh cho biết, theo điều 17 Nghị định 155/2016 NDCP ngày 18 tháng 11 năm 2016 thì người vi phạm có thể chịu mức phạt từ 1 triệu đến tận 160 triệu đồng. Ẩu đả với tiếng loa kẹo kéo, một người tử vong. Mâu thuẫn từ việc hát karaoke bằng loa kẹo kéo thì Khoa cầm dao đâm một người đàn ông 50 tuổi tử vong. Ngày 15 tháng 4 năm 2020 thì Công an huyện Bình Chánh, Thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ Nguyễn Thanh Khoa, 30 tuổi, quê ở Bến Tre để điều tra về hành vi giết người. Chiều ngày 14 tháng 4 thì Khoa ngồi nhậu và hát karaoke bằng loa kẹo kéo tại nhà trọ người quen. Sau khi nghe thấy tiếng ồn ào phát ra từ chiếc loa thì ông NVB, 50 tuổi, ở trọ nhà kế bên chạy qua nhắc nhở thì hai bên xảy ra xô xát. Sau khi được mọi người can ngăn thì ông B trở về phòng trọ, còn Khoa hậm hực sau đó cùng người em họ sang nhà của ông B. Và đến trước cổng thì Khoa bị con trai của ông B ném vỏ chai bia trúng người, còn ông B cũng tấn công nghi phạm bằng vỏ chai bia. Và trong lúc ẩu đả thì Khoa đã dùng dao đâm ông B nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong trên đường đi cấp cứu. Công an sau đó đã đưa Khoa về trụ sở để lấy lời khai và khám nghiệm hiện trường. Hàng xóm tra tấn nhà tôi bằng karaoke thập diện mai phục. Bị loa nhà hàng xóm vây quanh hát karaoke bằng loa kẹo kéo mở hết công suất. Nhiều lúc tôi chỉ muốn bán nhà và dọn đi nơi khác. Một thanh niên hát karaoke bằng loa kẹo kéo ở phòng trọ nhưng bị nhóm thanh niên phòng kế bên phản ứng và đâm chết. Rất nhiều độc giả đã lên tiếng cảnh báo, và nếu không có giải pháp xử lý lại ô nhiễm tiếng ồn do karaoke loa kéo sẽ còn rất nhiều bi kịch xảy ra. Rất nhiều hệ lụy đã xảy ra nhưng dường như luật pháp của chúng ta chưa có hình thức xử phạt đủ mạnh để ngăn chặn tình trạng này. Ngày nay bất kỳ người nào cũng dễ dàng sắm cho gia đình một dàn karaoke dù xịn hay dởm thì cũng dư sức tra tấn lỗ tai của xóm làng, và chắc chắn sẽ có những hậu quả rất đáng tiếc. Kính mong cơ quan làm luật sớm có biện pháp để ngăn chặn. Chính quyền địa phương không có giải pháp xử lý các trường hợp gây ô nhiễm âm thanh thì những cái chết kiểu này sẽ còn xuất hiện dài dài. Một xã hội văn minh không thể dung túng cho những hành vi thiếu văn minh và ảnh hưởng đến cộng đồng như thế này được. Hát thì cũng vừa phải, biết người biết ta, chỉ biết hát cho sướng cái miệng, không nghĩ đến những người xung quanh sẽ bị tra tấn như thế nào. Hát hay thì còn đỡ, họ hát như cái máy nổ bị hư, bung cả màng nhĩ. Cái kiểu bây giờ chỉ thích hát bằng loa kẹo kéo rồi mở hết công suất mới đã. Ai đã ở vào hoàn cảnh này rồi mới biết là khổ sở như thế nào. Khi đi làm về mệt nhọc muốn nghỉ ngơi thì cũng không được, muốn nói chuyện với khách thì cũng không xong, muốn xem một chương trình gì của đài truyền hình thì cũng chỉ nghe thấy tiếng karaoke bằng loa kẹo kéo của nhà bên cạnh. Bất kể trưa, tối, đêm, khuya, ngày nắng cũng như ngày mưa. Có bữa thì mới sáng sớm bảnh mắt 7 giờ sáng đã nghe hát rồi. Hình như họ chỉ mong chờ trời sáng để mà hát mà thôi. Một nhà tra tấn còn đỡ, ba nhà hàng xóm sát vách cứ thi nhau ra đả suốt ngày thì ai mà chịu được. Nhắc nhở thì họ chỉ làm ngơ, gặp người thì không kiềm chế được, án mạng sẽ xảy ra là chuyện đương nhiên. Bị ba nhà hàng xóm vây quanh tra tấn tối ngày như vậy, nhà phố thì san sát, loa kéo thì mở hết công suất. Nhiều lúc tôi chỉ muốn bán nhà và dọn đi nơi khác. Thật sự thì chỗ tôi ở cũng khổ lắm,
Sáng 6 giờ đã có nhà bật nhạc gọi cả xóm dậy. Trưa thì dãy nhà trọ bên cạnh nhậu nhẹt và hát hò. Chiều thì nhà bên cạnh đông nhậu hát tới 9-10 giờ đêm. Nhà bên Tây thì cũng không hề kém cạnh, hát tới 23 giờ là chuyện hết sức bình thường. Mà đâu phải một tuần một buổi, họ vui chơi ăn nhậu cả tuần liền. Có nhà có ý kiến là y rằng ăn chửi cho nên họ đành cam chịu. Và sẽ tiếp tục những thảm cảnh như vậy do thảm họa âm thanh tiếng ồn nếu không có sự tôn trọng tự do và sự bình yên của người dân. Và đó chỉ là hồi chuông cảnh tỉnh phải biết tôn trọng sự bình yên của con người. Phải có pháp luật can thiệp, nếu không vấn nạn này sẽ vẫn còn mãi mãi.